Ye nai cho wa oi nai mei. Sẽ con mei nai yên nó. Mei hiểu tên hắn nó con chẳng hề nhé sao. Ye chiều tao. Ye hiểu nhé. Chẳng hề, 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 chẳng hề. No, seriously. Seriously, I don't know how to say seriously. Im hiểu tên hắn nó con seriously. Thâu thành ye phản nai cho wa. Ben John Zawa, John Zawa. I'm say John Zawa. I say steal. That's like the thief. I'm say John Zawa. Kung Ben John Wa. Anki Wa. To te year fun. Seriously. Fun. Tone's way off there. Fun. Seriously. Ben Anki Wa. Mpa. Seriously. Ye tell my boy oi gong wa. Tao. Ye cho wa, to na cho wa, se tu. Mpa, chỉ còn ye oi to me bùa moang, tu như ấy lấy yếm gia giang số, chú tặng ô. Chị tạo càng, tu yếm gia giang số. Hang này con, mai ta pham ấy lấy, hoặc ta pham ấy lấy nhung, yếm này gia giang số. Ta yết nhung, xem hang này. Tu, to get to, achieve, a marker of past accomplishment, did, got to, achieved. I'll give you one example of tu in that sense, straight from the dictionary. My tu ming, can't go, didn't get to go. Yeah, my tu ming, mpa, leng ting a. I can't go, but thanks anyway. Okay nhi, ta nhé nhung, ta nhé e lei say. Ta nhé e lei say can. Able to. Usage follows a verb. Phải tu. Mày chẳng tu phải tu nhé sao? Yếm can phang nàng yết con thảo phải tu nhé. Phải tu. Would that, if only, usage used in the sense, but it will never happen. Mày mình tu nhé lọ. Sure you can go. Right? Nhà mai tu lọ. You can't eat it. Okay. Now I say ta nhé nhung, ta nhé e lei. Ta pham nhé e lei. Sẽ con hang này. Able to, possible to. Usage used between two verbs to indicate the possibility that the first verb would result in the second. So, nãy sẽ hết tôi nhé, không sẽ tôi nhé. Ye con thao yết nhung chế, mang tu bọt. Tàu mang tu bọt nhé ấy lấy sẽ yếm trang hoa sẽ to be able to see. Mang tu hai, to be able to hear. Bỏ tu hing, to win a fight. Be victorious in battle. Conquer. Okay. Verb, tu, verb. Nai say hung he. Ye biện hiu rằng. Nai ta pham ye ấy lấy pa ta ye nhung chào ta nhé nhung. Ye hiu tu zang ye hang hanọ long tu. Yet zong yem yet zong nhung say yem yet zong examples. Tao ye oi nai mai bua po meng yen hang hanọ mai bua long tu before a verb and long tu after a verb. So ye gong tao ít chén nhung say ta yet nhung. Sẽ còn mấy này ye hàng yếm chỉ có như phang nắng nãy phang nắng chỉ có như buồn. Sẽ còn mấy này ye mấy hiểu tôn hàng nó giáo hệ như sao ye chiều tao ye hiểu như giáo hệ. Okay, yếm
nãy nhung chơi yếm lòng tu bà ye bùn mày nãy nhung chơi vậy chủ ye oi po mình mày bùa po mình mày bùa hiệu con thảo hiệu tu nhé vậy chủ ye thảo mày bùa trung yêu miệng con hiệu tu tham hại ye con thảo ye nhung chơi sẽ còn mày này ye mày hiệu tu what tao nhé sao ye chiều tao ye hiệu tu nín hắn này mày con bùa ye con mày này ye mày hiệu tu what tao mày lòng hiệu tu so verb tu ye chiều tao ye hiệu tu nín yes ye hiệu tu him I hiệu tu him so once again verb then tu however mpa ta pham nhung chơi sẽ con mày này ye chơi mày mặt này ye sẽ con mày mày chào ye hộ hiệu tu hai nhung ye lên hàng seriously mày po mày ye mày chào ye hăng hà nọ lòng seriously hăng hà nọ con seriously ye miên hóa liệu mày ye hai con ye muang mày chào ye muang mày chào như hòa ye muang mày chào như hòa liu chiều tụ hộ hiếu nai chiều hòa như lệ. So in this example, chiều tụ hộ hiếu. So tụ then verb after. So when you use the verb before tụ, mahanyung lệ. When you use the verb after tụ, mahanyung lệ. Thô thành ye o. Anh chào ye cảnh chiến hiệu tố hăng hà nọ chẳng hề đánh chính chào